I'm big now. Tớ đã lớn. There's a new baby now. I'm not the baby anymore. Giờ tớ có em rồi. Tớ không còn là em bé nữa. My little brother does the things I used to do before. Cậu em trai bé bỏng của tớ làm mọi trò tớ từng làm trước đây. But sometimes I still want to be a baby just the same. So I found something new to play. Nhưng đôi khi tớ vẫn muốn là em bé, hay như là em bé. Vậy nên tớ nghĩ trò chơi mới để chơi. The baby big girl game. Trò chơi của em bé lớn. Here's my special baby bed. My brother sleeps there now. I can still squeeze into it. Let me show you how. Đây là giường cũi đặc biệt của tớ. Vậy em trai tớ ngủ ở đây. Tớ vẫn chui về đó nằm đấy. Để tớ nằm trên cái ấy coi nhé. Mommy smiles and lifts me out. Then sets me on the floor. Mẹ mỉm cười và nhấc tớ ra khỏi giường. Đặt tớ xuống sàn. You're my big girl, darling. Not a baby anymore. Giờ con là cô gái lớn của mẹ rồi, cưng à. Con không còn là em bé nữa đâu nha. These were my favorite baby clothes. I want to try them on. Đây là những món đồ sơ sinh yêu thích của tớ. Tớ muốn mặc thử. But they are really tiny now. My legs are far too long. Nhưng giờ chúng đều uốn cỡ cả rồi. Chân tớ dài quá đi mất. Daddy smiles and teases me. You're way too tall for those. Bố mỉm cười chọc tớ. Con lớn quá rồi, không mặc vừa được nữa. Let's get you dressed and ready in your lovely big girl clothes. Chắc con phải mặc bộ đồ của con gái lớn đáng yêu này thôi. The baby's got his mushy food. He gets it in his hair. But I got crunchy cereal and I sit on a chair. Đồ ăn của em bé mềm ơi là mềm. Em còn bôi cả lên tóc nữa. Tớ thì có ngũ cốc giòn tan và ngồi trong ghế ăn này. Would you like breakfast all mashed up? Mommy teases me. No, I can eat my big girl food with big girl teeth, you see. Con có muốn bữa sáng của mình được nhì nhuyễn không, con yêu? Mẹ đùa tớ. Không ạ. Tớ có thể nhai đồ ăn của con gái lớn bằng những chiếc răng của con gái lớn. Bạn thấy đấy. The baby is on the changing mat and he's not very happy. Em bé đang nằm trên thảm thay biển và có vẻ em không thích mặt biển. I'm up on my potty. I don't have to wear a nappy. Tớ thì ngồi bô, tớ không phải mặc biển nữa. This was you once, Daddy says. You hated nappies too. Con đã từng như vậy đấy, bố nói, cũng rất ghét mặt biển như thế. I'm a big girl now, I say. I do what big girls do. Con bây giờ đã là cô con gái lớn rồi mà, tôi nói. Con làm việc của những cô con gái lớn cơ. Baby plays with my old things, my building blocks and toys. And when I try to take them back, it makes a screechy noise. Em bé chơi những đồ cũ của tớ, bộ xích hình và cái món đồ chơi khác nữa. Và cứ mỗi khi tớ định chơi lại, là em ấy lại hét ầm lên. Granny smiles and hugs me tight and gently strokes my hair. Bà mỉm cười, ôm tớ thật chặt và vuốt nhẹ mái tóc tớ. There's my clever grown-up girl learning how to chat. Cô bé lớn, thông minh của bà, đang học cách chia sẻ đây mà. I got the lovely car seat that lets me sit up high. Tớ có hẳn ghế ngồi riêng dễ thương trên ô tô nên tớ ngồi cao lắm nhé. Babies in my old one, being strapped in makes him cry. Em bé ngồi chỗ cũ của tớ, bị thắt đai trên ghế khiến cho em ấy cứ khóc suốt. Don't worry, little brother. It will not be for long. I make the trip go faster by singing him a song. Đừng lo, em trai. Mình sẽ không đi lâu đâu. Tớ giúp thời gian trôi qua nhanh hơn bằng cách hát cho em nghe. Babies in my buggy and I'm running around. I'm splashing in my valleys through the puddles on the ground. Em bé ở trong xe đẩy cũ, còn tớ chạy nhảy lăng xăng xung quanh.
Tớ dẫm đôi ủng vào các vũng nước trên đường và nước bắn tóe tung. I don't need to ride home. I can skip and run. Because I'm not a baby now. I'm big and having fun. Tớ không cần phải ngồi xe đẩy để về nhà. Tớ có thể chạy nhảy tung tăng. Bởi tớ không còn là một em bé nữa. Tớ đã lớn rồi và đang chơi rất vui. Joanne and I play babies. We crawl around the floor. Joanne và tớ chơi trò em bé. Chúng tớ cùng bò trên sàn. We scream and laugh and roll about and then we scream some more. Chúng tớ hò hét, cười đùa và lăn lộn, rồi lại thi nhau la hét. And if my brother looks upset, we cuddle him and say, we're not babies anymore and you'll be big one day. Và khi thấy em trai buồn, chúng tớ ôm em âu yếm nói, bọn chị không còn là em bé nữa và một ngày nào đó em cũng sẽ lớn lên thôi. The baby loves his bath time. Now he comes in with me. We make waves and splashes and pretend we're in the sea. Em bé rất thích tắm. Giờ em ấy có thể cùng tắm với tớ rồi. Chúng tớ tạo sóng và vẫy nước bắn tung tóe, giả vờ như đang ở biển ấy. Mommy wraps us up in towels and hugs us very tight. Mẹ choàng khăn tắm quanh người chúng tớ và ôm hai chị em thật chặt. My big girl and my baby boy, what a lovely sight. Con gái lớn và con trai bé bỏng của mẹ, các con thật đáng yêu. The baby is in his coat now and I creep in to look. He got his fluffy teddy bear and I got my best book. Em bé đang ở trong nôi và tớ rón rén đi vào để nhìn em ấy. Em có con gấu bông mềm mại. Còn tớ thì đã có quyển sách hay nhất. It's nice to be a baby, but sometimes boring too. Là em bé thật tuyệt, nhưng đôi khi cũng hơi chán chán một chút. It's much more fun to do the things that all us big girls do. Chơi những trò của con gái lớn như bọn tớ thích hơn nhiều. Now I'm very sleepy after all that fun and play. I had my bedtime story, the best end to my day. Bây giờ, sau cả ngày dài nô đùa, tớ buồn ngủ quá đi mất. Tớ được nghe chuyện trước giờ đi ngủ. Điều tuyệt vời khép lại một ngày của tớ. My parents whisper in my ear, night night, our little star. Bố mẹ thầm thì bên tai tớ, ngủ ngon nhé, ngôi sao nhỏ của bố mẹ. You'll always be our baby, however big you are. Con luôn là em bé của bố mẹ, dù con lớn thế nào đi nữa.